Mộc Văn xin kính chào quý vị và chào mừng quý vị đến với chương trình In-Depth của truyền hình SBTN Úc Châu. Thưa quý vị, In-Depth là chương trình phỏng vấn chuyên sâu với khách mời là chính trị gia, nhà hoạt động cộng đồng, những người có tên tuổi trong xã hội. Và tuần này, trong giai đoạn tranh cử rất là nhiều sinh động và nhiều tin tức mới lạ của chính trị tại Úc Châu, chúng tôi có mời dân biểu Chris Hayes. Hello Chris. Dân biểu khu vực Fowler, New South Wales tới phòng thu để cùng trao đổi một số chủ đề mà người Úc gốc Việt quan tâm. Good afternoon, Chris. How are you today? Very well. It's good to be with you. Good to be with everyone here at SBTN. Thank you very much. How's your campaign so far? How is your campaign this week? Well, while the politics is heating up, it's certainly getting a lot cooler at 5:30 in the morning and visiting railway stations and talking to people. So I know I'm putting on an extra jumper or two this morning, and but I've got to say it's going very well. The reception we're getting when we're talking to people around railway stations is still pretty constant. It's always people are talking to me about the issues about health and education. That seems really, really big in my community, and clearly, education is always going to be big because it is such a powerful issue for Vietnamese people in particular, because they understand the difference between success and otherwise in a community like Australia is a good education for your children. Okay, thank you very much. So let me quickly recap your main points. Kính chào quý vị, thưa quý vị. Chúng tôi mở đầu cuộc trao đổi với dân biểu Chris Hayes, dân biểu liên bang khu vực Fowler, về công việc ông làm trong tuần qua, và chúng tôi hỏi ông là thế cái chương trình tranh cử của ông đến nay ra sao. Thì ông dân biểu nói rằng là mọi chuyện rất là tốt, diễn ra rất là tốt đẹp, và ông đã xuất hiện tại rất nhiều nhà ga 5 giờ sáng và gặp các cử tri, trao đổi với họ về những cái chủ đề mà họ quan tâm. 1-2 tuần nay thì thời tiết bắt đầu trở lạnh và bắt đầu phải mặc thêm áo ấm, thưa quý vị. Và chủ đề mà người cử tri quan tâm nhất đó là về y tế và giáo dục. Thì dân biểu Chris Hayes cũng nói đến là rất nhiều gia đình người Việt quan tâm đến giáo dục cho con em của họ, bởi vì đó là cái chìa khóa để hướng tới tương lai. So what did you say to the Vietnamese families, to the Vietnamese Australian voters who met you up at the station when they asked you about education policy, Labour's policy? So what do we say to them? Well, Labor's policy is pretty clear, and that is that we believe in Gonski. We believe in funding of children to get the best possible education they get, regardless of where they come from, wherever their postcode is. We believe every kid deserves the opportunity to exceed, to excel in this country. And by the way, every dollar we invest in education is not only an investment in your child, it's an investment in the future, the economic future of this nation. So Vietnamese mums and dads get that. They understand that. They work with us very closely because they want the best possible start for their children, and they understand that the only way to do that is a good education. So Vietnamese parents are pretty focused when it comes to talking about education. They also know that this government decided to cut $37 billion out of education over the next 10 years. And that's something that they are reacting to, and we've indicated we will commit to fully honour the Gonski school funding model, and that we will ensure that that money is invested to help your child get the best possible start in life. Okay. Yes, well said. Vâng, thưa quý vị, và chúng tôi hỏi tiếp dân biểu Chris Hayes là thưa, trong những cái lần trao đổi như vậy thì ông nói ra sao với cử tri người Úc gốc Việt, trong đó có nhiều bậc phụ huynh mà đang nuôi dạy con em đi học chẳng hạn. Thì dân biểu Hayes nói đến là chính sách của lao động là giữ cái tài trợ về Gonski và tiếp tục duy trì ngân khoản đầy đủ cho hệ thống trường học tại Úc Châu. Và ông nói rằng là các trẻ nhỏ, những cái học sinh của Úc thì xứng đáng được hưởng một cơ hội như vậy. Và ông nói rằng là mỗi một $1 đầu tư vào cho giáo dục thì không chỉ là cho trường sở mà còn cho tương lai của Úc Châu. Và ông cũng nhắn gửi là cha mẹ Việt Nam thì quan tâm đến giáo dục cho con em, quan tâm đến tương lai của con em của họ, và họ cho rằng là giáo dục là cái chìa khóa để mà giúp cho các em có một cái tương lai tốt hơn. Và ông nhấn mạnh rằng là
Tự chung lại thì Đảng Lao động sẽ tiếp tục duy trì cái tài trợ, mô hình tài trợ Gonski, tức là tài trợ theo cái nhu cầu của từng trường học, của từng em học sinh, và cái mô hình này sẽ tiếp tục được duy trì trong thời gian tới. Very good, excellent. Yes, and then move on to another big issue, which is Medicare and health funding. Federally. Okay, so what is your message to the community for the last few weeks, please? Well, I should tell just a little story about this. And 2 weeks ago, I was invited by the doctors from the AVAX, Australian Vietnamese Aged Care Service. They invited me to go to an event which had many, many other doctors and specialists attend. And as I spent time with them, they pointed out to me it was absolutely critical that Labor lift the Medicare rebate that's been frozen by this government under their budget. That they want to freeze it for 3 years. What the doctors indicated to me is that if that occurs, the doctors would have to pass costs on to all their patients. And bear in mind, a lot of people in my electorate and many others, they're not rich people. So the doctors are saying if they pass those costs on, it will break the Medicare model, or break universal health, and the people who can least afford it will have to pick up the increased cost. That is some of these poorer patients, pensioners, people with families, people living on single incomes. So this is an important thing, and the doctors said to me at that stage 2 weeks ago, you must get Labor to commit to lift the freeze. And happily, I was able to advise them a couple of days ago that that's exactly what we did. We gave commitments now to lift the freeze. It will cost money in doing it, but in doing that, we can look after people. This is about making sure that it's not your credit card, but your Medicare card that decides whether you have and your family has good access to good health cover in this country. Okay, yes, I got your points. Vâng, thưa quý vị, chúng tôi tiếp tục trao đổi với dân biểu Chris Hayes về một cái điểm khác mà khá quan trọng trong chiến dịch tranh cử lần này giữa hai đảng Lao động và Tự do, đó là tài trợ cho hệ thống y tế. Và chúng tôi hỏi là cái tài trợ này có những cái điểm gì mới không, và ông có những điều gì ông chia sẻ cho cử tri người Úc gốc Việt hay không. Thì dân biểu Chris Hayes có nói đến cái cuộc gặp của ông với AVAX, tức là Hiệp hội Dịch vụ chăm sóc người già của các bác sĩ người Việt. Và những bác sĩ người Việt này thì cũng nói với ông rằng là nếu như chính phủ liên đảng mà cứ tiếp tục không tăng cái tiền trả công bác sĩ khám bệnh qua thẻ Medicare thì có thể họ sẽ phải yêu cầu bệnh nhân trả tiền thêm một khoản nào đó. Và ông cũng nói rằng là bệnh nhân hoặc là người dân tại khu vực bầu cử của ông thì không phải là những người giàu sang gì cả. Và nếu mà làm như vậy thì có thể là phá hủy hoặc là hư hại cái mô hình Medicare, vốn là mô hình tài trợ miễn phí từ trước đến nay. Cho nên, và các bác sĩ người Việt thì nói với dân biểu Chris Hayes là làm sao ông phải vận động Đảng Lao động để mà gia tăng cái tiền công trả cho bác sĩ gia đình. Và rất may mắn là Đảng Lao động đã loan báo cái chính sách này, tức là họ sẽ tăng tiền công và xóa bỏ cái Medicare rebate trong một khi mà lao động nắm quyền. Yeah, okay, so thanks very much. Can I ask you, how many stations are there in all in your electorate? Well, we go to Liverpool, we go to Warwick Farm, we go to Cabramatta, we go to Canley Vale, we go to Fairfield, and we go to Carramar. So for me, it's 6 stations, so we go up and down the line, visiting each of the stations, talking to everybody there, and being there very early, because a lot of the people, and bear in mind, a lot of people watching your program will go to work very early. They will be on that 5:30 train. So it's very important for me to be there when people are going to work, so they have access to their member. They can talk to me, and we can decide what is important to my community in going forward to this federal election. Right, very good. This election, yeah. Vâng, thưa quý vị, Mộng Văn cũng hỏi dân biểu Chris Hayes là thưa thì có bao nhiêu nhà ga xe lửa trong cái đơn vị bầu cử của ông, bởi vì là chúng ta đều biết rằng trong cái giai đoạn tranh cử này thì ứng viên
họ xuất hiện tại nhà ga xe lửa rất là nhiều và từ sáng sớm thưa quý vị, và gặp gỡ cử tri và trao cho những cái flyers, những cái leaflets về những cái chính sách tranh cử của họ. Thì tự chung lại thì là trong khu vực bầu cử Fowler thì có 6 nhà ga xe lửa, đó là Liverpool, Warwick Farm, Cabramatta, Calivale và Carramar. Thì cái nhóm làm việc của ông Chris Hayes đến những cái vùng đó, những cái ga xe lửa đó một vài lần và nói chuyện trực tiếp với cử tri và giải đáp những cái thắc mắc của họ và đó là điều cần phải làm trong cái giai đoạn tranh cử như vậy. Yes, thank you very much. And can I ask you, now, apart from railway stations, where else that you would go and then mingle with the crowd and then talk about the policies? Okay. What we also do, we go to various areas outside shopping centres. We advise grouping of residents in advance. We do what's called a letterbox drop. So we tell about 500 people at a time where I'm going to be on a particular time. Okay, yeah. So people can have to decide if they're on a Saturday or a Sunday, they want to, because they're at work, they can't get away during the week to see me. Yeah. They can actually see me in their community. They'll know when I'm there. Yeah. And they come with their families and talk to me. So we continually do that. We don't just do that around elections. This is something we always do. So that goes pretty well, and making sure that I'm in contact with and in touch with the people that I represent. After all, it's their issues that I need to be able to bring forward in the federal parliament. Yeah, excellent. Vâng, thưa quý vị, thêm một câu hỏi nữa là chúng tôi hỏi ông Chris Hayes về ngoài ga xe lửa ra thì ông còn đến những cái điểm nào nữa trong cái đơn vị bầu cử để mà gặp người dân, để mà nói chuyện, để mà giải đáp những thắc mắc của họ. Dân biểu cũng nói đến là thí dụ như tại các cái trung tâm mua sắm, và qua đó thì và có một cái việc khác nữa ông cũng làm để mà gặp thêm cử tri, đó là ông hẹn ra những cái buổi gặp tại đâu đó và qua cái hình thức là letterbox drop, và thông báo với một cái nhóm cử tri khoảng 500 người chẳng hạn là họ rảnh vào thời gian nào, họ muốn gặp ông ở đâu, và từ đó thì nhân viên sẽ sắp xếp một cái cuộc gặp như vậy. Và lý do của cái cách làm việc như vậy là một cái dân cử, là một cái vị dân cử, thì là ông phải biết được những cái quan ngại của cử tri tại địa phương để mà đại diện cho quyền lợi của họ tốt nhất tại Canberra, khi làm việc tại Canberra, thưa quý vị. Very, very good. And back to tell us about your party's campaigning this week. Is there any big announcements? Anything that we need to pay attention to? Bear in mind that we know it's still a long campaign, and it still has about 4 or 5 weeks to go. So how is your party campaigning your colleagues and your other MPs? Well, as you know, yesterday was Sorry Day, and it was an opportunity for all members of the Parliament to talk to local communities about healing and reconciliation in their communities, talking about how we can close the gap with Aboriginal disadvantage, particularly in relation to education, health outcomes, and the whole aspect of disadvantage within the Indigenous communities of the country. So I think that was very well. Matter of fact, we celebrated with the Liverpool West Primary School, who put in a new Aboriginal garden as part of their healing and reconciliation day. So that was very nice to be able to go and see young people understanding that we do need to make a difference when it comes to Aboriginal people. After all, they are the traditional custodians of our land. And other than the Aboriginal people, everybody, you, myself, everybody out there listening to watching SBTN, we're all migrants or descendant from migrants in this country, other than the Aboriginal people. So it's one of those things that we need to ensure that we lift our game and we help close the gap of disadvantage in the Indigenous community of this country. Okay, well said, excellent. Dạ vâng, thưa quý vị, một câu hỏi chúng tôi cũng hỏi dân biểu Chris Hayes, đó là vâng, thưa ông, thì giai đoạn vừa qua thì đảng của ông tranh cử ra sao? Thì dân biểu cũng nói rằng là ngày hôm qua là ngày Sorry Day,
tức là ngày mà hàn gắn những cái tổn thương, những cái chia rẽ giữa cộng đồng người Úc và cộng đồng thổ dân tại Úc Châu, thưa quý vị. Và đó là cũng ngày để mà mọi người nhớ đến là những cái chính sách để mà giúp thu hẹp những khoảng cách về y tế, về giáo dục, về nhân dụng giữa cộng đồng người Úc và cộng đồng người thổ dân tại Úc Châu, mà trong thời gian vừa qua có những giai đoạn nó rất là rộng, một cái khoảng cách như vậy rất là rộng. Vâng, thưa quý vị, và dân biểu Hayes có đến là Liverpool West School, là một cái trường primary, một cái trường tiểu học tại cái đơn vị tranh cử của ông, và ông cũng nhắc nhở rằng là tại Úc Châu này mình phải luôn luôn nhớ đến người thổ dân là cái chủ sở hữu của mảnh đất này trước khi người Âu Châu đặt chân tới, và tất cả chúng ta, kể cả chúng tôi đây cũng như ông dân biểu và những người khác đây, thì đều là từ các lục địa khác tới, trong khi người thổ dân đã ở đây cả hàng ngàn năm, thưa quý vị. Và do vậy thì đó là trách nhiệm của những người như chúng ta là phải chú ý đến người thổ dân và tìm mọi cách trợ giúp họ trong cuộc sống để mà họ có một cái cuộc sống tương tự như người Úc. Và đó là cái chiến lược gọi là closing the gap mà dân biểu vừa nói tới. Okay, yes, and just tell us what are you going to do next week, and is there any message you want to spread out to the community, please? Well, we will be doing next week what we've done this week. Once again, we'll be visiting railway stations. We'll be going to T-ways and talking to people as they get on and off buses, going to shopping centres. We'll be out in the community. We're certainly engaging with the local media. Mainstream media as well as the ethnic-based media outlets. But what I intend to do is make sure that we keep getting the message out there. And I'm heavily campaigning on the issue about health and education. And for me, the other issue is obviously Badgerys Creek Airport. And one of the big things that there is, I understand that is a very big piece of national infrastructure. And while it'd be very good for the national economy as well as that of New South Wales and Sydney, but it can't be at the expense of people in Western Sydney. So what we've been saying is that I believe there should be a priority given to residents of Western Sydney for the airport, to the jobs that are generated by this airport, that they get first opportunity there. After all, the planes are going to be flying over their heads. Their kids need to have access to jobs. Jobs is a big thing in our community. We need more employment, and we want to make sure that the young people of the West have a priority when it gets the first start for jobs being generated from this airport. All right, lovely. Vâng, thưa quý vị, thì chúng tôi cũng hỏi dân biểu Chris Hayes là các chủ đề mà ông sẽ tranh cử trong tuần tới, ông sẽ gặp gỡ người dân, ông sẽ nói chuyện và có những cái thông điệp gì ông muốn nhắn gửi cho cộng đồng hay không. Thì chúng tôi được biết là vâng, dân biểu cũng nói đến là trong tuần tới thì ông cũng sẽ hiện diện tại ga xe lửa và T-way để mà gặp người dân, gặp cử tri để tiếp tục loan tải những chính sách của Đảng Lao động và đơn vị cử tri của ông. Rồi có một cái điểm này nữa là tiếp tục ông nói đến chính sách về y tế và giáo dục của Đảng Lao động và những cái điểm mà những cái chương trình mà Đảng Lao động sẽ tranh đấu để mà giữ cái hệ thống y tế và giáo dục miễn phí và người dân không phải trả thêm tiền. Thêm một điểm là dân biểu Chris Hayes sẽ nói nhiều về Badgerys Creek Airport, tức là cái phi trường sắp xây tại khu vực Tây Nam của Sydney, thưa quý vị. Và ông nói đến là đây là một cái cơ sở hạ tầng của quốc gia, nhưng mà không vì thế mà bỏ qua cái quyền lợi của người dân tại địa phương. Ví dụ như là công ăn việc làm, ví dụ như là hạ tầng cơ sở, bởi vì là phi cơ khi mà hạ cánh cất cánh là đều bay qua nóc nhà của người địa phương trước, cho nên họ phải xứng đáng được hưởng trước. Và ông nhấn mạnh đến là cơ hội công ăn việc làm cho trẻ nhỏ, cho những cái thanh thiếu niên tại khu vực và những cái người sống ở vùng Tây Sydney. Yep, okay, and yes, very good, very good. And anything else would you like to add about the message to the community, please? Well, I think one of the things that we can actually talk very directly to the Vietnamese community, and the community that's only been here for since the fall of Saigon, which was only 41 years ago. I think we are
we're very grateful for everything the Vietnamese community is being able to do in that short 41 years. They are well represented throughout our professions, our trades. They make an enormous contribution to our community. But what they also do is they are the very first when it comes to assisting in charitable works for major national disasters such as the Queensland floods or the Victorian bushfires or the bushfires in the Blue Mountains. The Vietnamese are the very first to get involved, to lend a hand to fellow Australians. And a good friend of mine, Dr. Bin Liu, told me there's a reason for all this. The Vietnamese have a saying which loosely translates as, if you eat the fruit of the tree, you have regard to the people who planted the seed. So the Vietnamese have taken on the responsibility for community. So not only are a compassionate people, but a very responsible people when it comes to looking after fellow Australians. So on behalf of a grateful community, can I thank you for what you do? Very appreciative, because the Vietnamese in this country are model citizens. They passionately believe in freedom and democracy. They passionately believe in human rights, and they're the first to roll their sleeves up and help people in need. I don't think you can ask for anything else in our community. Yep. On your point, very good, thank you very much. Vâng, thưa quý vị, tiếp tục cuộc trao đổi giữa chúng tôi và dân biểu Chris Hayes thì chúng tôi cũng hỏi ông là và tiếp tục ông có thêm những cái thông điệp gì, những cái điểm gì nhắn gửi cho cộng đồng hay không? Dân biểu Chris Hayes có nói đến cộng đồng người Việt tại Úc Châu này, và ông cũng tỏ lòng tri ân đối với những cái đóng góp, những cái sự trợ giúp của cộng đồng người Việt trong thời gian qua. Ông cũng nói đến cái sự trưởng thành và cái cố gắng hội nhập cộng đồng chúng ta, khi mà cái số người mà làm những công việc chuyên môn và thợ tay nghề cũng khá cao so với các cộng đồng khác. Và một cái đặc điểm ông muốn chia sẻ đó là cộng đồng người Việt có cái tinh thần thiện nguyện, trợ giúp nhân loại, trợ giúp cộng đồng rất là lớn. Thí dụ như xuất hiện từ những cái trận bão lụt ở Queensland cho đến những cái lần quyên góp giúp đỡ các bệnh viện ở miền Tây của Sydney, thưa quý vị. Dân biểu Chris Hayes cũng nói đến một cái câu nói chúng ta thường thấy trong cộng đồng, đó là ăn quả nhớ kẻ trồng cây. Và ông nhấn mạnh rằng đó là một cộng đồng có trách nhiệm và biết chia sẻ những khó khăn nói chung đối với cộng đồng của Úc Châu. Và chúng ta cũng là một cộng đồng yêu dân chủ và tự do, tôn trọng nhân quyền và trợ giúp những con người gặp khốn khó trong hoàn cảnh khốn khó. Thanks so much for your kind words to our community, and it's well said. Could I just also, last week, could I just say that I attended a function with the Vietnamese Women's Association, but this one was organised as a charitable function. It was held at the Crystal Palace restaurant in Canley Heights, who host a lot of the major charitable events in my community. But this was organised to assist the fishermen who are the victims of this major environmental disaster in Vietnam at the moment, in the Ha Tinh province. Fishermen who have lost their livelihoods, their families have no income coming in, and it appears little is being done to help them. And yet we have the Vietnamese Women's Association doing everything they can to raise funds to help them. So it was an honour for me to actually be there to assist them in doing good work for people in Vietnam, people in need. Right, yep. Thank you. Vâng, thưa quý vị, thì dân biểu Chris Hayes cũng nói thêm một điểm nữa là ông cũng nhắc đến cái sinh hoạt gần đây của ông với cộng đồng chúng ta, đó là cái bữa tiệc tối gây quỹ do Hội Phụ nữ Việt Nam tại New South Wales tổ chức để mà quyên góp giúp đỡ ngư dân người Việt thiệt hại trong cái vụ cá chết vừa qua tại tỉnh Hà Tĩnh ở Việt Nam. Và cuộc sống của những người ngư dân đó không những bị ảnh hưởng, họ không có thể chèo lưới ra khơi đánh cá để kiếm sống, và họ cũng không nhận được sự trợ giúp nào. Thì ông cho rằng là một cái dịp, một cái buổi tiệc, một cái buổi quyên góp như thế cho ông một cái cơ hội để nói lên cái thảm cảnh về môi sinh tại Việt Nam và kêu gọi mọi người cùng đóng góp, cùng trợ giúp. Và đó là lời mà ông muốn trình bày, muốn chia sẻ với chúng ta, với cộng đồng người Việt
qua chương trình của đài SBTN. Great, thanks very much, Chris. Thanks for coming today, and we wish all going well for your campaign. Hope to see you back next week with more stories to tell. Thank you very much. Thank you. Vâng, thưa quý vị, đến đây thì trao đổi giữa chúng tôi, Mộc Văn và dân biểu Chris Hayes, dân biểu liên bang khu vực Fowler, New South Wales thì cũng chấm dứt, và cảm ơn quý vị đã theo dõi và xin hẹn gặp lại trong các tuần tới. Xin kính chào.